Hôm nay chúng ta thấy một bức ảnh như thế này. Trước tiên chúng ta hãy xem toàn bộ bức ảnh này. Vậy nó như thế nào? Là một cái đầu lâu như thế. Cái đầu này hơi nghiêng xuống một chút. Vậy chúng ta có thể thấy phía trên đầu anh ấy có một mặt đỉnh. Đường trung tâm khoảng từ đây như thế này, từ từ đi xuống một chút, từ đây lại đi tiếp về phía lại đi xuống dưới, lại đi ra ngoài. Trong cấu trúc như vậy, chúng ta sẽ nhận ra chỗ này cao hơn một chút, phần trước thấp hơn một chút. Vấn đề nằm ở chỗ này quá cao, sẽ làm cho toàn bộ đầu của anh ấy trong phần xa bị hất lên. Chúng ta nói hơi đáng yêu, chúng ta để nó hất nghiêm hơn nữa, cộng với chúng ta phải trên cái này tìm ra một đường. Vậy chúng ta cũng tìm sợi dây này từ đến đây thì có vấn đề. Tại sao phần mặt dưới mũi hơi ngắn, ra ngoài đến đây lại có vấn đề? Tại sao miệng bị lệch? Ồ, đây là Long Vương à? Theo một nghĩa nào đó thì như vậy cũng đúng. Bây giờ điểm cuối của miệng anh ấy chúng ta phải làm cho nó dịch sang phải, để vị trí nhân trung qua đó. Lại xuất hiện một vấn đề nhỏ, cằm hơi bị chìa ra ngoài. Lúc này chúng ta có thể thấy cách hai mắt không đều nhau. Lông mày bên phải dịch sang phía này một chỗ này do vị trí của đường thái dương của anh. Chúng ta làm cho lông mày có phần chính diện và phần nghiêng của nó. Con mắt này nằm trong hốc mắt. Phần tóc bên trái bị thiếu một mảng nhỏ. Mảng đen trắng xám hơi bị anh vừa phải thể hiện một làn da rất trắng, lại vừa phải thể hiện chiếc áo. Vậy thì phải việc phân bổ mảng sáng tối của toàn bộ bức tranh rất khó. Vậy chúng ta cứ đơn giản làm tối toàn bộ bức tranh một lúc này chúng ta sẽ vô tình làm sáng chiếc áo sơ mi trắng lên. Còn bộ vest của anh, khả năng phản xạ ánh sáng của nó tương đối yếu. Trên mặt chúng ta làm cho nó mạnh lên. Như vậy chúng ta sẽ mở ra sự thay đổi về ánh sáng chiếu từ phía bên trái. Áo sơ mi để nó có một lớp bóng. Bây giờ nó trở thành cái áo sơ mi có khả năng phản xạ ánh sáng, da thịt có khả năng phản xạ ánh sáng, quần áo có khả năng phản xạ ánh sáng, tóc có khả năng phản xạ ánh sáng trở nên một mặt là độ tương phản ở vùng tối của nó sẽ lớn hơn, một mặt là phần sáng của nó. Chúng ta cũng có thể làm nó sẽ thể chỉnh lại cấu trúc của bàn tay luôn. Còn chỗ nào chưa ổn chính là cái cổ áo vest này hơi lộ ra một chút, từ phía sau này tiến lên phía trước và như thế này. Cái này cao quá, kiểu dáng từ vai đến cổ áo bên này. Vì bên dưới xuất hiện nhiều màu đen nên chúng ta trực tiếp chấm thêm một nét màu lên trên nữa, cả bức tranh sẽ trông cân bằng hơn. Cảm giác thế này, phần trên rất nhẹ, phần dưới tuy rất nặng, nhưng phần trên vẫn giữ được thế. Thực ra khi bạn vẽ da trắng, lòng trắng mắt của họ thường không trắng đặc biệt. Nếu là người có làn da rất trắng thì có phải họ sẽ khiến mắt trông đen? Trong bức tranh của bạn có những sắc thái nhỏ yếu, những mối quan hệ yếu này là tốt, nhưng nếu bạn vẽ nhạt đến mức người khác không nhìn thì chẳng khác nào chưa vẽ. Vậy nên chúng ta có thể tăng nhẹ một chút, xanh hơn một chút, đỏ hơn một chút. Ở sống mũi, chúng ta có thể nhạt hơn một chút phần bướu lập, chúng ta làm nó mảnh để diễn tả sự chuyển hướng. Môi cũng vậy, chúng ta có thể dùng đường nét để nói rõ sự thay đổi góc độ giữa môi trên và môi dưới. Và răng không cần trắng thế này, đưa cái răng này vào trong. Đường chân tóc này vẽ không được tự nhiên lắm. Tóc của anh ấy hơi ngả màu vàng xanh. Cái tai này vẽ có vẻ quá đơn giản rồi, cụ thể hơn một chút. Cằm hơi nhọn quá rồi, gọt bớt các góc. Bây giờ ánh sáng của nó kém, trông nó quá bình thường. Chúng ta làm cho tổng thể nó một sự chuyển đổi ánh sáng. Nếu như chỗ này tối đi thì phía sau có nên sáng hơn một chút không? Tại sao chỗ này lại vì ánh sáng chiếu tới? Đúng, khi ánh sáng chiếu tới nó sẽ tạo ra vậy thì phần bên trái này hãy điều chỉnh độ giảm sáng để toàn bộ bên này sáng lên, rồi chỗ xa chuyển hướng kia để ghép thành ô đen trắng sáng. Hãy xoay nó qua. Tiếp tục khắc thêm một số chi tiết tinh xảo, thực hiện những nét khắc nhỏ tinh tế trên. Bây giờ màu sắc còn hơi lộn xộn, không sao cả, vì chúng ta có phép thuật gì vậy? Cứ như vậy thôi. Tôi nên lựa chọn thế nào? Ánh sáng màu nào cũng đẹp cả. Vậy điều này dựa trên việc anh ấy có nền tảng về mối quan hệ đen trắng sáng, nhạt đi một chút, anh ấy có một chút màu sắc. Vẽ xong như vậy vẫn chưa vì hiện tại sắc thái của nó quá đồng nhất. Chúng ta sẽ điều chỉnh thêm một bước nữa. Mối quan hệ độ bão hòa bên giảm xuống một chút, nhưng hơi nghiêng về màu xanh. Lỡ như giống ma thì vậy sao? Thì thiên về màu đỏ một chút đi. Anh ấy có hai phong cách. Nếu em muốn vẽ chi tiết hơn, nếu em muốn vẽ kiểu nhẹ nhàng thì làm thêm một chút chi tiết nhỏ thôi. Cuối cùng thêm một chút phép thuật nhỏ. Cái này vẫn chưa đẹp lắm. Thêm một chút đồ linh tinh vẽ bừa thôi. Tôi viết bừa đấy chỉ để cho đủ dài thôi. Tôi nghĩ ít nhất cũng thêm 5 đồng. Thêm 5 đồng cho ván này không vấn đề. Thêm nữa 5 đồng nữa. Tôi cần làm cho nó thành 20. Có thể như thế nào?